môn nặng xin thành tâm đảnh lễ có duyên sự xin được đầu thành đảnh lễ các bạn. Như trước thầy đã hứa cho chúng con từ chúc thánh đạo thầy trong ngày đầu xuân này. Giờ này tăng ni cứu chúng đã vân tập theo thượng đường, chúng con cung thỉnh thầy từ bi vì chúng con quan âm tổ đường, tôi chúng con trình bái lễ thánh họ thánh thầy hứa tạ cho năm mô Phật Ca Mâu được hoan hỷ khả xin thầy là từ bi hứa tạ cho chúng con trên đảnh lễ. Được rồi
nói là lễ thánh thọ. Còn nếu nói nôm na là mừng tuổi, chữ cánh là vui mừng, thọ là tuổi thọ, cái tuổi tuy là mừng tuổi, đó là nói nôm na. Nhưng mà tại sao tới đầu năm quý vị lại mừng tuổi cho tôi? Mừng tuổi hay là buồn tuổi? Bởi vì tôi đã tuyên bố rằng còn 2 năm nữa là cái công tác của tôi được tạm dừng, mọi sự việc được giao hết cho tất cả family chịu trách nhiệm, cho nên đó tôi sẽ nghỉ thì cái chưa biết chắc là tới năm đó hay không, nhưng mà nói thì cái phỏng vậy thôi. Rồi trong kỳ nghỉ cũng cái còn lại nghỉ là đã đi hết rồi thì cũng chưa biết, nhưng mà có tạm trước rằng tới 2 năm nữa là tôi sẽ nghỉ. Nhưng với cái tuổi của tôi qua được 1 năm là một cái vinh hạnh lắm rồi, bởi vì nhiều vị đồng tuổi với tôi, các vị đã ra đi hoặc trước lâu hoặc mới đây. Tôi nhớ rất rõ, trước đây 6-7 năm thầy Định Viên ở Vũng Tàu cũng 1 tuổi với tôi, thầy đã ra đi. Rồi gần đây thầy Trị Định cũng 1 tuổi với tôi ở bên Pháp, thầy cũng ra đi. Rồi gần nhất đây là Hòa Thượng Đường Kim ở thành phố cũng đồng tuổi thôi, cũng mới ra đi. Như vậy tôi còn sót lại là một vinh hạnh, phải không? Và cái vinh hạnh đó nó nằm ở chỗ nào, nó quyết lại cái gì mà chúng ta phải mừng? Bởi vì cái tuổi già nhiều khi chúng ta sống thêm 1 tuổi trong cái bệnh hoạn đau yếu, đi đến có trang, Phật pháp nói không được, mọi sự đều không làm gì được, thì cái tuổi thọ tăng thêm đó chỉ là ở trong cái buồn, cái không có vui. Nhưng với tôi thì tôi vui nếu thêm được 1 tuổi nữa, bởi vì những một sự tôi đang làm nó còn dở dang, chưa thế nào được vui tròn, cho nên tôi thêm 1 tuổi là để tôi làm vuông tròn những một sự mà tôi đã hoạch định. Đồng thời thêm được 1 tuổi là tôi sẽ có thì giờ để ứng dụng tu cho đời mình nó được vững hơn, kiên cố hơn, chắc chắn hơn, chứ không phải nó là vô ích. Người đời qua 1 năm mới họ mừng tuổi để sống gặp những cái gì tốt đẹp, may mắn trong năm mới, ước mơ làm ăn phát tài, ước mơ gặp những việc may, ước mơ mình sẽ được thăng quan tiến chức v.v. Thì những cái ước mơ đó họ mừng được cái tuổi để chờ cái kết quả họ mong mỏi. Nhưng mà tất cả mong mỏi đó chưa chắc có cái nào thành tựu như ý. Còn chúng ta là người tu đứng ra thêm 1 tuổi làm việc thiết yếu vô cùng. Nhờ chúng ta thêm 1 tuổi để chúng ta có thì giờ làm tất cả những mọi sự gì cần thiết có thể làm được, chúng ta làm. Rồi trong cái đường tu chúng ta mỗi ngày tu thêm cho nó vững chắc, cho nó đầy đủ, thì đó là quý báu vô cùng. Cho nên
nói cái giá trị của một năm là một cái giá trị đối với người đời có khi không có xứng đáng gì hết, nhưng mà đối với người tu chúng ta thêm một năm để chúng ta cố gắng tu hành, cố gắng đào luyện thân tâm, cố gắng làm lợi ích cho mọi người, thì một ngày chúng ta còn sống là một ngày lợi ích cho nhiều người. Nếu chúng ta sống được một năm thì cái lợi ích càng to. Cho nên với người tu qua một năm là mình thấy mình đã khác hơn đi một chút, và thêm hơn nữa thì sự tu hành của mình càng tiến hơn. Như vậy thì mỗi một năm qua là một chặng đường chúng ta đã đi. Nếu mà một năm qua chúng ta không làm gì xứng đáng, tu không ra tu, làm để cho ai cũng không làm gì được, thì thiệt ra một năm vô nghĩa, năm không có giá trị gì. Còn nếu chúng ta thực tu, chúng ta quyết tâm làm để cho chúng sinh, thì một năm thực là quý báu. Cho nên tất cả chúng ta được thêm một tuổi để chúng ta làm một sự, được thêm một tuổi để chúng ta tu hành, được thâm hậu, thì cái đó là cái quý vô cùng, đáng để mà mừng tuổi. Còn nếu ngược lại không xứng đáng mừng tuổi lúc nào, quý vị thấy phải không? Đó là tôi nói cái ý nghĩa mừng tuổi. Thì cái tuổi của tôi thêm được một tuổi là để làm được những cái gì cho đạo, mà cũng để cố gắng tu cho bản thân mình nó được càng ngày càng trong sáng, càng quý báu hơn, chứ không phải một năm để mà thụ hưởng. Đó là tôi nói rõ về ý nghĩa mừng tuổi. Giờ đây tôi nhắc toàn thể tăng ni, quý vị tu ra thôi, có người 20-30 năm, có người 5-10 năm, có người 1-2 năm, nó không có nhất định. Nhưng nhiều khi quý vị nghe tôi giảng, tôi dạy và chỉ được lối tu tổng quát, thì quý vị cứ về mà theo mà tu, chứ còn chưa có cô đọng được cái đường lối rõ ràng. Thì hôm nay nhân ngày đầu năm tăng ni đông đủ, tôi xin nhắc lại cho tất cả quý vị thấy cái đường lối tu mà tôi chịu trách nhiệm hướng dẫn tăng ni là đường lối cụ thể rõ ràng, nhưng mà chúng ta phải thấy cho rõ, biết cho rằng để bản thân mình tu được có lợi ích, và chỉ dạy cho những đàn em, đàn cháu sau này nó cũng có lợi ích. Cho nên quý vị không nắm vững tu cách mơ màng, nghe bắt chước tu mà không có biết cái chủ trương, cái đường lối và cái kết quả như thế nào, thì uổng đi cái công phu của mình mà cũng không lợi ích gì hết. Vì vậy là tôi kể lại cho quý vị nghe cái chủ trương đường lối tu mà tôi hướng dẫn quý vị bao nhiêu năm nay. Tôi chỉ cô đọng lại chia làm 3 phần. Phần thứ nhất, chúng ta bước vào cửa thiền, mà cửa thiền gọi là cửa không, phải không? Cho nên thường từ trước đến giờ, khi trong sách vở nói về người tu thiền đều nói bước vào cửa không. Thì tại sao cửa thiền là cửa không? Bởi vì chúng ta muốn tu thiền thì chúng ta phải thấy rõ được cái lý bát nhã. Nếu không
có nắm vững cái pháp nhã thì tu thiền khó mà có kết quả được. Tại sao vậy? Bởi vì nơi chúng ta cái tâm bệnh trầm kha của mình là cái mê muội, mà nói ra từ chuyên môn là vô minh. Vì chúng ta mê muội cho nên thấy cái giả ngỡ là thật, thấy những cái tạm bợ mà cho là bền vững, rồi từ cái nghĩ lầm đó chúng ta cứ bị dính mắc và kẹt trước trong đó, gỡ không ra. Tâm đã dính mắc với cái cảnh, với cái thân, với tất cả sự vật bên ngoài, cái nào thấy cũng là vậy hết. Cho nên rồi ngồi lại tu, nó nhớ chuyện này, nó nhớ chuyện kia, nó trông đợi chuyện nọ, đủ thứ trong nhớ tưởng tượng, tâm không bao giờ an. Cho nên bước vào cửa thiền, chúng ta phải nắm vững cái kiến trí tuệ, ruồng phá, chặt bỏ hết tất cả những cái vướng mắc đó. Chặt bỏ bằng cái nào? Có hai. Một là phải quán rõ, xét trên tường tận cái thân của mình nó có thiện hay không. Như mỗi đêm tôi dạy quý vị là tụng kinh Bát Nhã, nghĩa là thấy cái Bát Nhã là cái đại kinh chuyên trì tụng của các thiền viện. Bởi vì kinh Bát Nhã là chỉ để chúng ta thấy rõ bản thân chúng ta là một cái thân duyên hợp tạm bợ, từ sắc cho đến phần thức hay là phần tâm. Nói đơn giản là phần vật chất cho đến phần tinh thần. Xét ở thấu đáo thấy nó là thứ duyên hợp, thư giãn. Mọi cái phiền não, lo âu, sợ sệt đều gốc từ cái chất thân, cho thân mình là thiện. Cho nên xúc chạm với nó mình bực bội, mình không có vui, cho cái thân mình là thiện. Cho nên sợ nó chết, sợ nó bệnh, sợ nó bị hại vân vân. Tất cả cái lo sợ buồn phiền vì muốn bảo vệ thân cho nó được còn mãi. Nhưng mà thân đã là cái thứ duyên hợp, thư giãn thì làm sao còn mãi được. Vì vậy là kinh Bát Nhã đã dạy chúng ta biết rõ sắc tức thiện không. Phải không? Tại sao sắc tức thiện không? Bởi vì chính cái thân do tứ đại hợp lại có hình có tướng gọi là sắc. Cái hình tướng duyên hợp đó là từ mỗi phần, mỗi bộ phận kết lại, chung lại mà thành, chứ nó không có tự thể nguyên vẹn. Mà từ mỗi phần đáp lại thì đâu có cái gì là chủ thể, và không có chủ thể tức là tánh không. Vì vậy nó sắc tức là không, tức là cái thân sắc của này nó là thư giả, tính nó là không. Mình thấy rõ như vậy, tính không duyên hợp thì cái có là cái có thư giả, cái có tạm bợ không thiện. Thấy được rằng cái lẽ đó thì không còn các cái sắc thân nữa. Rồi qua phần tâm họ tự hành thức thì thấy rõ ràng tất cả cái tâm đó người mê lầm ngỡ nó là thật, chứ còn người trí thì thấy nó chỉ là một cái tạm bợ hư ảo. Tôi nói ví dụ chúng ta đang vui, bỗng có ai nói một câu chào tự ái thì nổi giận liền. Rồi chúng ta đơn giản bất thành có ai làm cái gì cho chúng ta thích, cái chúng ta liền
duyên hợp hư ảo chứ không có thật, vừa có rồi bị mất tùy duyên. Bây giờ quý vị thấy có khi mình đưa buồn nhập vào vì lý do thiếu tiền xài hay là thiếu gạo ăn, cái bất thành có người thân nào đó đến nó đưa cho ăn 5.000, 10.000, lúc đó buồn nữa không? Buồn hay vui? Thì đứa tôi buồn cái người liền. Thì như vậy cái buồn là do cái duyên nó không đủ để cho mình giải quyết những cái nhu cầu cần. Bây giờ có cái duyên giúp mình đủ thì mình đổi buồn thành vui. Như vậy cái vui cái buồn nó chỉ tùy duyên, không có thiệt. Bây giờ quý vị nhớ tất cả cái buồn vui là một cái không có thiệt, rồi buồn vui ngơ ghét giận hờn ghen cũng như vậy, không có cái thiệt. Mình ra thế này là vì một cái duyên nào đó nó xuất, rồi thì bỗng có cái duyên khác tới, nó làm cho mình hài lòng, thỏa mãn. Thì cái bức xúc là mình buồn, mình bực. Bây giờ có cái gì đó thỏa mãn, mình vui, mình thích. Thì như vậy, cái vui, cái buồn, cái giận, cái ghét là cái tùy duyên. Mà đã tùy duyên thì có thiệt hay không? Là không thiệt. Mà lâu nay chúng ta cứ khăng khăng chấp cái vui là thiệt, cái buồn là thiệt, cái giận, cái ghét là thiệt. Cho nên có lắm người khờ dại đến nỗi nói là những câu rất là ngu xuẩn. Nói như vậy thì đó ngàn năm không quên. Thì như vậy cái giận nó là cái thiệt rồi, nó thoạt hoài hay là vậy người đó không đổi trời chung, thấy không? Không đổi trời chung đi đâu đấy. Những cái gì đó mình đều nghĩ hiểu được nó mãi còn. Bây giờ chúng ta thử đặt câu hỏi cho bản thân mình, rồi quý vị xét sẽ trả lời ra sao. Tôi nói ví dụ như có một người họ nói ăn lỗ mãn, họ tới nói với mình những cái lời rất là thô, rất là cọc cằn, cái mình nổi giận. Khi mình nổi giận đó thì cái giận nó đưa quanh nặng, nó làm cho mình đỏ mặt đỏ mặt, muốn nói những lời không tốt. Bất thành có một người nào đó, người đó mình kính, mình trọng, mình quyết lại là giúp mình ra thôi buồn chi, việc đó cũng biết mà thôi là bỏ đi. Cái lúc đó vậy rồi. Còn nếu mà đưa ra từ đó cái người nào nhỏ hơn mà không cảm tự mình lại là nói gì đó, an ủi gì đó, mình thấy vậy thôi, chắc không thấy vậy được. Như vậy thì mới biết là cái giận nó cũng tùy duyên. Nếu cái duyên nó đang làm cho mình bực bội mà có cái duyên khác tốt hơn tới, cái thì mình liền thấy vậy. Đó là cái giả hình. Như vậy thì để thấy tất cả cái phần tâm thức của chúng ta là cái bóng dáng tùy duyên không thiệt. Và lâu nay chúng ta luôn ngỡ nó là thiệt. Như vậy thì chấp cái thân tính lại là thiệt, chấp cái tâm duyên theo bóng dáng sáu cảnh hư ảo cho nó là thiệt. Thì như vậy là chúng ta đang mắc phải cái bệnh gì? Có phải là vô minh không? Bây giờ chúng ta thấy rõ thân không thiệt, thấy là không thiệt, tâm tạo vợ, biết là tạo vợ, thì lúc đó chúng ta minh chưa? Như vậy thì chúng ta muốn hết vô minh thì mình phải minh. Mà minh tức là sáng, là trí tuệ, cho nên nó là bát nhã. Còn vô minh đó là si mê. Như vậy thì tất cả chúng ta, quý vị nghĩ lại, phải mình đang
không có gì